Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Ở clip trước mình đã chia sẻ cùng các bạn chiếc đèn pin rất là đẹp này của Astrolac EA01. Hôm nay mình sẽ tháo bên trong của chiếc đèn pin này ra để coi nó có gì không nha anh em. Chiếc đèn pin rất là đẹp. Nếu như mà cái nội thất của nó mà ngon nữa anh em ạ, thì không có lý do gì chúng ta không lựa chọn EA01 nha anh em. Đầu tiên mình sẽ tháo cái viền inox này ra. Khá là chắc anh em ạ. Ồ, tưởng dễ tháo mà chắc phết. Rồi, ok rồi. Astrolac EA01 thì sử dụng cái thấu kính mới anh ạ. Đây này, cái ở trong này thì còn có một cái kính nữa anh ạ. Cái kính này khi sử dụng với thấu kính thì nhìn nó không rõ anh em, nhưng mà cái thấu kính này thì cái tấm kính này được phủ AR nha anh em, nhìn thấy không? Đó, nó trắng AR để giảm cái hiện tượng phản xạ ánh sáng lại trong đèn anh em. Rất là ngon nha. Tháo ra thì chúng ta mới biết, nếu như mà lúc đầu nhìn qua cái thấu kính TIR này đó thì cảm giác như là nó không được phủ AR. Đây là cái thấu kính TIR trên đèn anh em, rất là ngon nha, cực đẹp anh em, hoàn thiện không có điểm nào để chê ở đây cả. Wow, tuyệt vời chưa anh em? Bỏ ra nhìn thấy nó trong suốt như thế này cơ mà. Được, rất là ưng ý ở cái khoản này anh em ạ, quá đẹp luôn. Đây là tới cái mạch điện rồi anh em ạ, nét XHP 50.2. Kia có hai con vít kìa. Chỗ này có một cái đất sét anh em. Cái đất sét này nhà sản xuất đã dùng để che cái đèn ở đây nha anh em. Che cái đèn nét từ cái nút này này, nó hắt ngược vào trong này. Rất là thông minh anh em ạ. Ok đấy, bây giờ mình sẽ tháo tiếp nha. Để coi nào, cái này nó nhỏ thôi, mình sẽ dùng cái bốn cạnh này đi. Đẹp phết anh em, lốt tận bên trong này này. Ở đây thì mình sẽ cần dùng một cái kìm mở phe anh em, đây là kìm mở phe. Mình sẽ tháo cái mạch điện tử ra. Đây là cái led XHP 50.2 trong đèn các bạn. Còn đây là cái đế tản nhiệt này, các bạn có thể thấy cái đế tản nhiệt là cái loại mà dẫn nhiệt trực tiếp này, rất là dày đúng không ạ? Nó sẽ đảm bảo cho cái đèn của chúng ta nó kịp tản nhiệt với một cái độ sáng rất là cao, lên tới 3500 lumen ở đây. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo cái mối hàn này ra nha các bạn. Để tháo cái mối hàn sao cho nó nhanh nhất đó thì các bạn hơi đẩy cái mạch vào một chút này. Các bạn hơi đẩy mạch thì cái cụm này nó sẽ đẩy lên trên, nó sẽ không tiếp xúc nữa, các bạn thấy không? Đây. Khi bạn đẩy lên nó sẽ hơi nhô lên này, nó không tiếp xúc với cái bên dưới đó, bạn nhìn thấy không? Ấn xuống này, đẩy lên này, nó không tiếp xúc với cái nhôm bên dưới thì cái khả năng tản nhiệt nó sẽ giảm đi. Lúc đó thì chúng ta lấy cái mối hàn này ra nó sẽ dễ hơn nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình lấy mối hàn. Bạn hãy dùng thêm thiếc nha, không dùng thiếc thì nó sẽ khó lấy. Vậy là ok rồi nha các bạn. Cái mối hàn này đã được xả này. Giờ mình sẽ tháo cái mạch ra. Đây, các bạn thấy không? Cái mạch của chúng ta đây. Đây là bên trong của Astrolac EA01 nha các bạn. Lốt tận ở bên trong rất là đẹp đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ nhấc luôn cái đế led này ra. Đeo tản nhiệt ở trên này các bạn. Còn cái nút bấm này nữa, mình cũng tháo luôn cái nút bấm này ra nha các bạn.
Nút bấm ở trên EA01 tháo rất là dễ các bạn. Các bạn chỉ cần dùng cái kìm mở phe các bạn tháo được thôi. Mình rất là thích cái thiết kế của này. Đây là cái công tắc ở trên EA01 các bạn, cái nút bấm đấy. Nút bấm điện tử. Đây là cái mạch phía sau này, dây khá là ngắn các bạn. Dây khá là ngắn luôn. Ở trên này thì có rất là nhiều đất sét nha. Để coi ở trong này nó có cái gì các bạn. Chúng ta sẽ bỏ hết cái đất sét này ra nha. Loại bỏ được khá nhiều đất sét rồi các bạn. Bây giờ mình đang nghiên cứu xem là mình sẽ tháo ở cái nút này ra hay là mình tách dây đây ra để làm sao lát nữa mình hàn lại nó dễ nhất cho các bạn. Có lẽ là mình sẽ tháo từ cái mạch này ra, chấm mối hàn vào đây, mình nhấc nó ra. Mình sẽ phải nhớ này, cái dây đen là vào cái G này. Đó, lát nữa mà quên là nó cũng mệt mỏi ở đây này. Quên là rất là mệt nha các bạn. Cái dây đen dây G đó thì được hàn trực tiếp vào chân của cái tụ này các bạn. Màu vàng nữa, mình chấm luôn cái màu vàng ra. Bây giờ mình sẽ quay gần hơn một chút để các bạn thấy linh kiện ở trên này nha. Ở đây thì các bạn thấy không? Có một cái linh kiện nó ký hiệu là R800 này, AGT55C này. Đây là con MOSFET ở đây này, đây là một MOSFET này. MOSFET này nó có tên là gì để mình coi nào. Đây là cái MOSFET L7135 nha các bạn. Mình sẽ dùng cục phấn mình bôi vào đây để chúng ta nhìn nó rõ hơn. Coi gần lại coi nào. Đây là cái con chip của chúng ta các bạn. Amtel 20U Tiny 85. Đây là cái con vi xử lý của đèn. Đây có một con linh kiện nữa này, sẽ cho nó rõ lên nha. Quay gần cho bạn coi này. TP510, nhìn hơi mờ. Đây là cái IC sạc các bạn. Cái dòng TP, đầu TP là IC sạc. TP5100 IC sạc. Sạc theo cổng sạc Type-C này các bạn. Đây là mấy cái cổng pin out để chúng ta update firmware cho đèn này. Chung với EA01 thì cái firmware nó mới nhất rồi. Chờ up cái firmware khác thì có lẽ là chúng ta cũng không cần thiết. Hơn nữa thì những cái chân này để update firmware thì cũng tương đối là khó. Chúng ta sẽ không có cái gì để gắn vào đây các bạn. Hàn vào đây thì cũng không khả quan cho lắm. Chẳng may đang update mà cái mối hàn nó tuột ra là cũng mệt lắm. Các bạn có thể thấy là cái mạch của Astrolac EA01 rất là ngon đúng không ạ? Thiết kế rất là chỉnh chu bạn, rất là sắc nét. Bây giờ mình sẽ đo thử kích thước của cái bo mạch Astrolac EA01 nha các bạn. Sau này các bạn có thay thế thì các bạn có thể tìm cái bo mạch nó tương tự cũng được. Không nhất thiết là phải chính xác là EA01. Vì cái bo mạch này mình thấy cũng chưa có bán các bạn. Đây, kích thước của nó là 29.3 mm các bạn. Đây là cái đế led ở trên Astrolac EA01. Bây giờ mình sẽ đo thử kích thước luôn nha các bạn. Đó, nó rơi vào đâu đó khoảng 19.2 mm các bạn. Các bạn thấy không? Cái đế nét ở trên EA01 rất là dày các bạn. Dày tới 1.4 mm nha các bạn. Cái đế đồng rất là dày, bởi vậy khả năng tản nhiệt ở trên EA01 cũng rất là tốt các bạn. Đây là cái vị trí bên trong nút bấm này các bạn. Mình sẽ nhấc cái nút bấm ra cho bạn coi nha. Đó, các bạn thấy không? EA01 được hoàn thiện rất là tốt đúng không ạ? Từng cái chi tiết rất là nhỏ nhỏ này nó gờ lên các bạn. Đây là cái vị trí mà giữ cái mạch của nút bấm đó. Thì chúng ta đặt nút bấm vào nó trông như này, rất khít. Hoàn thiện rất là tuyệt vời các bạn. Đây là mặt bên trong này. Bạn thấy không? Bên trong này. CNC cực kỳ chi tiết các bạn. Phải nói là EA01 được hoàn thiện rất là đẹp.
từng cái đường nét ở trong này các bạn thấy không? Khi tháo ra chúng ta mới có thể quan sát rõ, làm rất là đẹp các bạn. Cái mặt tiếp xúc giữa cái đế nét với lại cái đèn, thân đèn các bạn này, rất là phẳng. Còn đây là cái thấu kính TR ở trên EA01, bạn thấy không? Có cái lỗ ở đây này, lỗ này rất là lớn như các bạn, rất là to, bạn thấy không? Cái lỗ này cực to. Bởi vậy thì các bạn hoàn toàn có thể mốt các cái nét khác vào đây. Nét XHP50.2 nó còn vừa cơ mà. Thì những cái nét mà ví dụ như ở đây mình có cái nét Osram 40402mm thì nó sẽ hoàn toàn tương thích nha các bạn. Nắp vào đây là hoàn toàn vừa này. Các bạn chỉ cần để ý 3 cái chân này thôi. 3 cái chân này ở trên cái thấu kính là ok nha. Lúc đó thì các bạn có thể sử dụng cái led Osram. Với cái nét này vào thì cái khoảng cách chiếu xa trên EA01 nó thực sự sẽ đáng nể các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn. Thì cái bài chia sẻ xem bên trong của Astrolac EA01 có gì của mình xin dừng lại tại đây. Hy vọng qua clip này các bạn có thể dễ dàng hình dung được cái độ hoàn thiện cũng như là cái đặc điểm kỹ thuật của từng cái thành phần ở bên trong Astrolac EA01 để các bạn có thể lựa chọn được cái sản phẩm nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân. Cũng như là các bạn muốn nâng cấp Astrolac EA01 thì các bạn có thể dễ dàng hình dung là chúng ta cần phải chuẩn bị những gì. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.